Ai cho ngươi vào đây? Tránh ra. Tôi đến tham dự tiệc mừng thọ. Tham dự tiệc mừng thọ? Vậy xin hãy xuất trình thiệp mời của ngài. Tôi không có thiệp mời. Tôi là người được gia chủ các người mời đến. Không cần thiệp mời. Này, tôi không nghe nhầm chứ? Thằng lang thang này nói mình được gia chủ mời đến tham dự tiệc. Không nghe nhầm đâu. Thằng ăn mày hôi hám nào đây? Bước nhanh lên. Ngươi, đây chẳng phải là đứa con bị vứt bỏ của Tiêu gia sao? Sao thế? Ngươi bị chặn lại rồi à? Vừa rồi chẳng phải còn rất cứng đầu sao? Chuyện gì vậy? Bẩm Ngọc tướng quân, thằng nhóc này muốn xông vào dự tiệc. Còn nói cái gì mà? Gia chủ cầu xin hắn đến. Tôi nói sự thật. Không phải ta từ hôn, mà là ngươi bỏ ta. Không phải ngươi xông vào, mà là gia chủ mời. Tiêu Thần, ngươi cứ như vậy để bảo vệ chút lòng tự trọng đáng thương của ngươi sao? Ngươi muốn vào, ta sẽ dẫn ngươi vào. Tướng quân, thôi được rồi, dẫn hắn vào đi. Hôm nay là ngày mừng thọ 100 tuổi của gia chủ Triệu gia ta. Khách khứa đông đúc, có rất nhiều nhân vật Hạ Môn Văn Thành đến chúc mừng. Triệu Thiên Hải, chủ sự Triệu gia, thật là vinh hạnh cho ta. Gia phụ đại nhân đang tiếp đãi 2 vị khách, lát nữa sẽ đến. Mọi người bình tĩnh, đừng nóng vội, đợi thêm một chút. Triệu Phi Dương, đại thiếu gia Triệu gia, hôm nay là tiệc mừng thọ của ông nội, đồng thời cũng là tiệc đính hôn của tôi và tiểu thư An gia, An Diệu Y, An Diệu Y thiên kim An gia. Cảm ơn mọi người đã đến chúc mừng. Cảm ơn. Tôi không đồng ý. Tôi không đồng ý. Không đồng ý. Ngươi là ai? Tiêu Thần ca ca. Diệu Y, đây không phải là tên phế vật Tiêu Thần của Tiêu gia sao? Không sai, hắn chính là Tiêu Thần. 2 năm trước An Diệu Y đã cứu hắn. Hắn không những không biết ơn, bây giờ lại còn phá hoại hạnh phúc của chúng tôi. Tiêu Thần, Tiêu Thần, ngươi đồ súc sinh. An lão thái quân, gia chủ An gia, làm nhục Diệu Y của chúng ta, còn dám xuất hiện trước mặt An gia chúng ta. Bà nội, Diệu Y liều mình cứu tôi trở về để mang lại hạnh phúc cho nàng. Hạnh phúc? Lấy gì để mang lại hạnh phúc cho nó? Lấy mấy đồng lương vài nghìn một tháng của ngươi sao? Lão thái quân, ngươi có chỗ không biết. Tiểu tử này vừa mới từ trong lao ngục ra, đừng nói mấy nghìn đồng, chỉ sợ là mấy hào cũng không có. Tốt lắm, đồ súc sinh. Thì ra ngươi là một lao cải phạm. Dựa vào ngươi còn muốn mơ tưởng đến thiên kim An gia của ta. Không có cửa đâu. Tiêu Thần, ngươi trở về cũng vô dụng rồi. Ngươi đi đi, bớt giả nhân giả nghĩa ở đây, giúp Tiêu Thần diễn kịch. Nếu không phải mấy năm trước ngươi cùng cái tên súc sinh này cấu kết với nhau, đánh mất thanh danh An gia chúng ta, làm sao lại ra nông nỗi này? Triệu công tử, ta đã quyết định rồi. Diệu Y nhà chúng ta nhất định sẽ gả cho ngươi. Ngươi xem cái đơn hàng này. Lão thái quân, cứ yên tâm đi, chỉ cần tối nay ngươi đưa Diệu Y lên giường ta, đơn hàng của An gia đều không phải là vấn đề. Được, ngươi cứ yên tâm đi. Bà nội, bà đang đẩy Diệu Y vào miệng cọp, lấy hạnh phúc của nàng để đổi lấy lợi ích sao? Tiêu Thần, đủ rồi. Là ta tự làm tự chịu, ta tự mình sẽ giải quyết. Diệu Y, chuyện của An gia ta dễ dàng giải quyết được. Ngươi còn cứng miệng. Diệu Y, im miệng. Tiêu Thần, nếu ngươi thật sự lợi hại như lời ngươi nói thì tốt rồi. Ta cũng là vì sự an toàn của ngươi. Hy vọng ngươi đừng trách ta. Vừa rồi còn mạnh miệng lắm mà. Còn tưởng ngươi có bản lĩnh gì, kết quả là đang làm ra vẻ ta đây à? Không ngờ hôm nay ngay cả người phụ nữ của mình cũng không bảo vệ được. Ngươi đúng là đồ vô dụng. Ngươi đi đi, không dễ như vậy đâu. Tiêu Thần phải không? Dám gây náo loạn thọ yến của Triệu gia ta, sao ngươi trà trộn vào được? Trà trộn sao? Là Triệu gia các ngươi mặt dày mày dạn mời ta đến. Nếu không phải Diệu Y,
Cái gì mà Vân Thành đệ nhất thế gia? Là cái thá gì chứ? Phản rồi, ngươi, một tên lao cải phạm vừa ra tù, ngươi lại dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Tuy ta không biết ngươi từ đâu có được tin tức, Triệu gia ta quả thật dùng trí bảo cầu xin Thiên Phượng Thượng tướng quân đổi lấy sự giá lâm của một đại nhân vật. Ngươi chẳng lẽ muốn nói ngươi chính là vị đại nhân vật đó? Tiểu tử, ta cảnh cáo ngươi, vị kia chính là Chí Cao Thần Vương. Vậy thì đúng rồi. Tiểu tử, tướng quân nhà ta còn từng giúp đỡ ngươi, ngươi lại dám bôi nhọ mạo danh thần tượng của ngài ấy, tướng quân sẽ không tha cho ngươi. Vậy các ngươi xem, đây là cái gì? Thăng Long giới. Thăng Long giới? Đồ phế vật, sao ngươi lại có Thăng Long giới của Triệu gia ta? Chiếc Thăng Long giới này một khi đã lấy ra là nhận vật chứ không nhận người đâu, có thể trực tiếp hiệu lệnh toàn tộc Triệu gia. Nhưng sao lại rơi vào tay tên nhóc đó? Phải đấy, chẳng lẽ tên tiểu tử này có lai lịch gì? Thậm chí là vị kia, cha, chẳng lẽ tên tiểu tử này thật sự là người đó? Là cái rắm. Người này ta rõ, hắn chỉ là một tên tội phạm lao cải vừa ra tù. Triệu thiếu, đừng hoảng. Tiêu Thần, người thật to gan, tên súc sinh, dám trộm giới của tộc ta, mạo danh thần vương. Thiên Phượng Thượng tướng quân hôm nay đang ở đây, xem ra người không biết trời cao đất dày mà. Thông ra, theo ta thấy, hãy đem tên tiểu tử thối không biết trời cao đất dày này trói lại cho ta, cắt lưỡi nó đi, đưa đến cho Thiên Phượng Thượng tướng để tạ tội. Không được như vậy, bà nội, mọi người không được làm hại Tiêu Thần. Triệu thúc, Triệu công tử, Diệu Y muội đừng cầu xin bọn họ. Trên đời này, ngoài việc tự cứu mình, không ai động được ta. Tiêu Thần, huynh thật sự khiến muội thất vọng tràn trề. Ta vì huynh mà ở đây chịu khổ, nhưng vì một câu nói của huynh mà đã khiến bao nỗ lực của ta hủy hoại trong phút chốc. Ta thật là một màn kịch hay. Diệu Y, muốn cứu tên tiểu tử này cũng không phải là không được. Bây giờ đi động phòng với ta. An Diệu Y, ngươi còn muốn cứu tên tiểu tử đó nữa không? Ngươi có tin ta xử lý ngươi ngay tại đây không? Triệu Phi Dương, ngươi không muốn sống à? Ta đang chờ ngục ở đây đấy. Đến đây. Con trai, con sao vậy? Cha, hắn đánh con. Cha mau gọi điện cho ông nội, xử hắn đi. Tên tiểu tử dám làm con ta bị thương. Triệu gia ta vừa mới đầu quân cho Thần Vương Điện, người tiêu đời chắc rồi. Tiểu tử, tên tiểu tử này đắc tội với Triệu gia là tiêu đời rồi. Đúng vậy, chẳng phải sao? Triệu gia này vừa mới đầu quân cho Thần Vương Điện. Thần Vương là nhân vật như thế nào? Đó là kẻ một mình xử cả triệu đại quân, vô cùng đáng sợ. Hắn dám đắc tội với ngài ấy thì tuyệt đối là tiêu đời chắc rồi. Tiểu tử, ngươi chờ đó đi. Thiên Phượng Thượng tướng quân, Triệu lão thái gia, gia chủ Triệu gia, có thể làm việc cho Thần Vương Điện, đó cũng là Triệu gia vẻ vang lắm rồi. Người biết vậy là tốt. Nhớ kỹ, Triệu gia các ngươi chỉ là một con chó trong Thần Vương Điện. Thiên Phượng có thể làm chó của Thần Vương Điện là vinh hạnh lớn nhất của hắn. Tướng quân, dưới lầu là tiệc thọ của ta, đồng thời cũng là tiệc đính hôn của Tôn Nhi. Nếu không chê, xin hãy nể mặt ghé qua. Thần Vương đến rồi sao? Thần Vương chưa đến. Cũng được, vậy thì đi thôi. Ngươi đi cùng ta, cung hầu Thần Vương. Các người đi trước, ta sẽ đến sau. Dám làm càn trong thọ yến của ta sao? Đợi hai vị tướng quân xuống đi, xem các ngươi đi đời như thế nào. Con trai đừng sợ, gia chủ và Thiên Phượng Thượng tướng lập tức sẽ đến. Được, Thiên Phượng Thượng tướng lập tức sẽ đến. Đồ đáng ghét, người tiêu chắc rồi. Thiên Phượng Thượng tướng đang trên đường đến. Thiên Phượng Thượng tướng phải không? Lập tức cút lại đây cho ta, xem ngươi làm chuyện tốt gì đây.
Tiêu Thần, ngươi điên rồi. Thiên Phượng Thượng Tướng và Thần Vương không tha cho ngươi. Tiêu Thần, ngươi bây giờ đừng nói gì hết. Nói gì cũng vô dụng thôi. Ngươi mau đi đi, mau rời khỏi Vân Thành, đừng bao giờ quay lại nữa. Tiêu Thần, đi. Hắn chạy thoát được sao? Diệu Y đừng sợ, có ta ở đây, không ai có thể bắt nạt ngươi. Triệu gia dám bắt nạt nữ nhân của ta, còn sỉ nhục ta, mượn danh Thần Vương Điện làm sằng làm bậy. Hôm nay chính là ngày tàn của các ngươi. Tiểu tử, ngươi dám làm càn, sỉ nhục ngươi thì sao? Đồ phế vật, sắp toi đến nơi rồi còn mạo danh Thần Vương. Lệ phó sứ, cứu ta. Bớt nói nhảm. Hôm nay dù Ngọc Hoàng Đại Đế có đến cũng không cứu được ngươi. Vậy sao? Ta xem là ai trên địa bàn của ta mà dám la lối om sòm. Thiên Phượng Thượng Tướng ở đây ai dám làm càn? Chính là ta. Gan lớn quá nhỉ. Vâng. Tiêu tiên sinh. Tiêu tiên sinh. Thiên Phượng Thượng Tướng quen biết hắn, hình như còn khá kính trọng. Thiên Phượng, xem ngươi xử lý chuyện tốt gì đây. Diễn cũng khá giống. Tiêu tiên sinh. Thiên Phượng tướng quân, ngươi có phải nhầm lẫn rồi không? Đúng vậy. Tên đó làm sao có thể quen biết Thiên Phượng tướng quân? Cao cao tại thượng chứ. Đúng vậy. Thiên Phượng thượng tướng. Tên Tiêu Thần này chúng tôi rõ nhất. Hắn chỉ là một tên phế vật vô dụng. Đúng vậy. Đồ cẩu đuôi mù. Triệu gia chủ vốn nghĩ ngươi là người sáng suốt, sẵn lòng dân bảo vật, chiêm ngưỡng chân dung thần vương, không ngờ lại là kẻ có mắt như mù, còn dám ép buộc Diệu Y tiểu thư. Ta nghĩ Triệu gia này nên diệt trừ. Thượng tướng, thượng tướng tha mạng. Ông nội, đừng để bị lừa. Nữ nhân này chắc chắn là diễn viên do tên phế vật đó sắp đặt. Phế vật, ngươi là kẻ bất tài, chỉ giỏi gây rối. Thiên Phượng, tự giải quyết cho xong đi. Vâng. Nhà họ Triệu tác oai tác quái, từ hôm nay trở đi trục xuất khỏi hàng ngũ thần vương. Kẻ nào còn dám mạo phạm, lập tức chu di. Diệu Y, chúng ta đi thôi. Tiêu Thần, đều là do ngươi gây ra cả. Đắc tội với Triệu gia, không hợp tác với An gia chúng ta, ngay cả khoản nợ của Long Hồ Thương hội cũng không đòi được. Ngươi muốn đẩy An gia ta vào đường cùng sao? Bà nội, An gia là chủ gia của Diệu Y, ta sao có thể đẩy An gia vào đường cùng được? Nếu như bà đồng ý cho tôi và Diệu Y ở bên nhau, vấn đề của An gia tôi có thể dễ dàng giải quyết. Tiêu Thần, nếu ngươi dám nói khoác như vậy, ta cũng nói thẳng, chỉ cần đòi được khoản nợ của Long Hồ Thương hội, chuyện của hai người ta sẽ không ngăn cản nữa. Được, tôi đi. Tiêu Thần, ngươi điên rồi. Long Hồ Thương hội chính là sản nghiệp của Kim Long Vương, hoàng đế ngầm Vân Thành. Tiền vào miệng hắn thì đừng hòng lấy lại được. Ngươi đi đòi, ngươi lấy gì mà đòi? Sản nghiệp của hoàng đế ngầm. Vậy thì đơn giản thôi, dù là của chính Kim Long Vương, gặp ta cũng phải cung kính. Tiêu Thần, bà nội, Tiêu Thần tính tình ngang bướng, không nghe lời khuyên, không thể để hắn nhảy vào hố lửa. Đều là tự hắn chuốc lấy, gieo gió gặt bão. Tên phế vật này đi đời luôn càng tốt. Vậy thì ngươi đi nói chuyện với Triệu thiếu gia đi. An gia và Triệu gia mà liên thủ lại, còn lo An gia không thể hưng thịnh phát đạt sao? Trường Long Hồ, hội trưởng thương hội Long Hồ, kẻ nào dám xông vào Long Hồ thương hội của ta? Người mà ngươi không thể đắc tội. Ngươi giang hồ hiểm ác, hòa khí sinh tài. Người đến là khách, còn có phải là khách không mời mà đến không thì chưa chắc. Tiểu tử, ngươi nói xem, không đến mức đó đâu. Trường lão đại, tôi đến là để làm việc chính sự. Việc chính sự sao? Nói thử xem. Tôi đến là để đòi nợ. Đòi nợ? Tiểu tử,
Ngươi chán sống rồi sao? Ở Vân Thành, từ trước đến nay đều là chúng ta thu tiền thuê. Chẳng có ai dám đòi nợ Long Hồ Thương hội của ta. Vậy ta nói cho người biết, bây giờ có rồi. Khoản nợ của An gia toàn bộ phải trả hết cho ta. Một đồng cũng không được thiếu. Tiểu tử, trẻ người non dạ dễ bị thiệt thòi lắm, càng dễ mất mạng. Thái độ của ngươi như vậy, nợ của An gia không dễ giải quyết đâu. Bớt nói nhảm. Khó làm cũng phải làm cho ta. Đậu xanh thật là hỗn xược. Xử hắn. Dạ đại ca, xử hắn đi. Dừng tay. Con nhỏ này chui ở đâu ra đây? Còn khá non tơ. Không biết tư vị trên giường thế nào nhỉ? Nhất định là rất mọng nước. Các ngươi chán sống hả? Tiểu tử, còn vanh mặt à? Ngươi cũng nên xem xét tình hình đi. Kẻ chán sống là ngươi. Chỉ bằng các ngươi. Tiêu Thần. Trương hội trưởng. Tiêu Thần hắn ăn nói hàm hồ. Ngài đại nhân đại lượng bỏ qua cho. Tha thứ cho hắn đi. Tha thứ. Muộn rồi. Vẻ vanh vào lúc nãy đâu rồi? Không hiểu quy tắc giang hồ. Hôm nay không cắt lưỡi ngươi và để lại một tay thì ngươi đừng hòng ra khỏi cửa này. Trương hội trưởng, quy tắc giang hồ ở Hạ Quốc, lời của ta chính là quy tắc. Tiêu Thần, ngươi khẩu khí thật lớn. Người đâu? Xử hắn. Diệu Y, nàng đi trước đi. Ở đây rất nguy hiểm, tự mình cẩn thận. Ta đi tìm người giúp đỡ. Ra tay đi. Làm sao bây giờ? Ai vậy? Giờ này còn gọi điện cho ta? An Diệu Y. Alo. Alo. Triệu thiếu. Tôi là An Diệu Y. Tiêu Thần hiện đang bị Trương Long Hổ bắt giữ, còn có nguy hiểm đến tính mạng. Ngài có thể đến cứu hắn không? Trương Long Hổ đó chính là thuộc hạ của Bát gia. Chuyện này khó làm. Chỉ cần ngài đồng ý cứu hắn, tôi cái gì cũng nguyện ý làm. Cái gì cũng nguyện ý làm. Được thôi. Triệu thiếu, làm sao vậy? Nhận điện thoại của đệ nhất mỹ nhân Vân Thành, liền hồn bay phách lạc, không quan tâm đến em nữa. Sao có thể? Lại đây nào bảo bối của anh. An Diệu Y, con nhỏ đó muốn ta đi cứu Tiêu Thần. Trương Long Hổ đó chính là tay sai của Bát gia. Ai muốn đi thì đi. Ta chắc chắn không đi. Chúng ta tiếp tục. Thật không ngờ Tiêu Thần lại nhu nhược như vậy. Trước mặt ta và Thắng Nam, hắn ta lại tỏ ra rất cứng rắn. Không ngờ tự mình gây ra họa không gánh nổi không nói, còn phải để người phụ nữ của mình đích thân đi cứu. Đàn ông mà đến mức này, hết thuốc chữa rồi. Vậy phải làm sao? Chúng ta không thể khoanh tay đứng nhìn mà không làm gì cả. Thôi được rồi, An Diệu Y gặp chuyện này cũng là do tôi mà ra. Tôi sẽ đánh tiếng với Triệu Phi Dương. Cảnh giới tông sư, thằng nhãi, ta thừa nhận ta đã xem thường ngươi, nhưng hôm nay cũng để ngươi được mở mang. Thế nào là uy phong của đại tông sư?
Không thể nào có thể bình an vô sự tiếp được hổ khiếu long quyền của ta. Ít nhất cũng phải là siêu cấp đại tông sư. Đại tông sư có mắt như mù. Phá cho ta. Trường lão bản, suy nghĩ kỹ chưa? Là trả tiền hay là lấy mạng để trừ nợ? Thằng nhãi, đừng có láo. Đại ca của ta chính là Vân Thành Đế Vương Bát Gia. Người rất giỏi đánh đấm phải không? Người đánh được mấy người? Thằng nhãi, người xong đời rồi. Đại ca, mau đến đây, có người đến phá đám. Đại ca, có người đến phá đám, mau đến đây. Kim Lão Bát, nếu ngươi không phục, ta sẽ cho ngươi cơ hội. Ta muốn xem thử là vị huynh đệ nào trên giang hồ, ngay cả Bát Gia ta cũng không coi ra gì. Ta muốn xem thử tên Kim Lão Bát này có dám phản chủ hay không. Ngươi cứ đợi đại ca của ta đến, ngươi sẽ xong đời. Ai cũng không cứu được ngươi. Ai vậy? Cả Bát Gia ta cũng không coi ra gì. Là ta. Thần Vương, đại ca, sao huynh lại quỳ xuống cho hắn? Hắn chính là thằng nhãi vừa mắng huynh đó. Hỗn xược. Đại ca, ngươi, ngay cả thần vương mà ngươi cũng dám chọc. Không phải, hắn chỉ là cái tên nhu nhược dựa hơi đàn bà thôi. Im miệng. Hắn sao hắn lại là thần vương được? Qua đây, quỳ xuống. Đại ca, quỳ xuống. Đại ca, là thuộc hạ quản giáo không nghiêm, xin thần vương trách phạt. Trường lão đại, ngươi không phải nói muốn cắt lưỡi của ta và một bàn tay sao? Không dám, tiểu nhân không dám. Kim Lão Bát, nói đi, chuyện này phải làm sao đây? Bẩm báo thần vương, ta sẽ đem tên Trương Long Hổ này tam đao lục động, xác chìm xuống ô Giang Bắc. Còn gì nữa? Còn nữa, Long Hổ Thương Hội tất cả số nợ nần với An gia đều dâng lên toàn bộ. Ngoài ra còn dâng thêm 10 triệu tiền mặt, coi như bồi thường cho An gia. Không cần. Nợ bao nhiêu thì trả bấy nhiêu. Nếu Long Hổ Thương Hội các ngươi còn làm chuyện gian ác gì nữa, ngươi hiểu chứ? Đợi ta trở về, ta nhất định nghiêm quản thuộc hạ. Bát Gia, nghe nói Long Hổ Thương Hội của ngươi đang làm khó An gia, cho ta chút thể diện. Chuyện này cho qua được không? Không giấu Ngọc tướng quân, Long Hổ Thương Hội chúng tôi nợ An gia đã trả hết, và ta đã nghiêm trị thủ hạ. Xã hội hài hòa thì phải tuân thủ pháp luật chứ. Vậy thì tốt. Tên họ Tiêu kia, nữ nhân của ngươi còn ở dưới đó. Chúng ta đã giúp ngươi, ngươi một câu cảm ơn cũng không nói. Giúp ta? Nói đùa gì vậy? Thật là không lễ phép. Lão bà, lão công của nàng lợi hại chứ. Chuyện này đã giải quyết rồi. Nói gì vậy? Chưa kết hôn mà. Cũng sắp rồi. Ngươi nói xem, ta giải quyết cho ngươi một rắc rối lớn như vậy, ngươi có phải nên thưởng cho ta không? Chỉ cần Triệu thiếu gia đồng ý, ta cái gì cũng nguyện ý làm. Cái gì cũng nguyện ý làm sao? Được. Tiêu thần, bây giờ mọi chuyện đã kết thúc. Chúng ta về sau hãy sống tốt nhé. Sống tốt. Diệu Y, ta nhất định cho nàng một đời phồn hoa, nhất định sẽ cho nàng một hôn lễ long trọng nhất. Tiêu thần, ngươi thật sự một chút cũng không thay đổi. Diệu Y, Tiêu thần, ngươi bây giờ muốn mạnh miệng nói chuyện này là do ngươi giải quyết sao?
Không phải ta đi giải quyết. Vậy còn ai giải quyết? Ta nói cho người biết, chuyện này là ta đi cầu Triệu thiếu gia giúp chúng ta giải quyết. Triệu Phi Dương, người này ba hoa trích chòe. Diệu Y, người này không đáng tin đâu. Tiêu Thần, người đang nói chính mình đấy à? Diệu Y, Triệu Phi Dương tên phế vật này, đừng nói trước mặt Kim Long Vương, cho dù trước mặt Trương Long Hộ, hắn cũng chẳng dám hó hé. Sao có thể là hắn giải quyết được? Thật nực cười. Tiêu Thần, Triệu thiếu gia mạo hiểm giúp chúng ta, người lại bôi nhọ hắn như vậy. Tiêu Thần, ta đã hứa với hắn, thuyết minh và lồng tiếng tại chỉ cần hắn nguyện ý cứu ngươi, ta cái gì cũng nguyện ý làm. Ta bây giờ phải đi thực hiện lời hứa rồi. Nếu ngươi không chê, chúng ta về sau hãy sống tốt. Nếu ngươi để tâm, thì đi đi. Ta cũng không trách ngươi. Triệu Phi Dương, dám mơ tưởng nữ nhân của ta, hắn tiêu chắc rồi. Tiêu Thần, ngươi muốn làm gì? Hắn là ân nhân cứu mạng của ngươi, ngươi bây giờ đối xử với hắn như vậy sao? Ân nhân cứu mạng, hắn cũng xứng sao? Ta nói rõ cho ngươi biết, chuyện này là ta giải quyết. Ngươi không tin phải không? Ta liền gọi điện cho Kim Long Vương, bảo hắn lại đây. Kim Lão Bát, ngươi lập tức lăn lại đây cho ta. Tiêu Thần, ngươi hiện tại còn giả vờ trước mặt ta, hay là vì muốn giữ lại chút tự tôn đáng thương của ngươi? Diệu Y, ngay cả nàng cũng không tin ta sao? Tin ngươi? Lấy gì tin ngươi? Dựa vào ngươi ba hoa trích chòe sao? Dựa vào ngươi to tiếng với Hoàng Đế Ngầm, một cú điện thoại liền bảo hắn lăn lại đây. Cho dù là diễn kịch, thì cũng là người mời mọc. Ta không có gì để nói với ngươi. Xuất sắc, thật xuất sắc, thật xuất sắc. Nếu ta nói, Tiêu Thần, ngươi chính là tên vô dụng, Ngọc Kiều Long, ý cô là gì? Ý ta là gì sao? Ý của ta là, một người đàn ông, ngay cả nữ nhân của mình cũng không bảo vệ được. Thật là đồ vô dụng. Ta khuyên ngươi, hiện tại đừng chọc giận ta. Tiêu Thần, Long Long nói chuyện tuy khó nghe, nhưng nàng nói cũng là sự thật. Đàn ông phải ngẩng cao đầu. Thế nhưng ngươi thì sao? Toàn ba hoa khoác lác, gặp chuyện chỉ biết để nữ nhân của mình hy sinh nhan sắc. Ngươi còn coi là đàn ông sao? Ta đã nói, Kim Long Vương là ta tìm đến để giải quyết chuyện này. Tên này thật cứng miệng, e rằng mất rồi hỏa táng. Toàn thân trên dưới chỉ còn mỗi cái miệng vẫn còn nguyên vẹn. Nữ nhân của mình sắp phải lên giường với người khác rồi, ngươi còn ở đây mạnh miệng, đúng là đầu đội nón xanh. Tiêu Thần vẫn còn ba hoa, ngươi như vậy có xứng với nàng không? Nàng vì ngươi sắp bị Triệu Phi Dương làm nhục rồi, ngươi lại trơ mắt nhìn sao? Long Long nói không sai, ngươi chính là tên vô dụng. Nếu không phải Long Long thấy ngươi đáng thương, ngươi và nữ nhân của ngươi còn không biết bị làm nhục thế nào nữa. Khinh Mi, nói chuyện với tên phế vật, ngay cả người của mình cũng không bảo vệ được này, thêm một câu cũng là lãng phí thời gian. Đi thôi. Sát khí thật nặng. Tiêu Thần, trước đây là ta hiểu lầm ngươi, không ngờ ngươi thật sự quen biết Kim Long Vương. Nhưng mà Thiên Phượng chiến tướng sao lại đến? Kim Long Vương và Thiên Phượng, bọn họ nên đến đây. Ta ở đây, bọn họ dám không đến sao? Tiêu Thần, ngươi quả nhiên vẫn là như vậy. Sao vậy Diệu Y? Tiêu Thần, cho dù ngươi quen biết Kim Long Vương, có chút quan hệ với hắn, là thuộc hạ của hắn, ngươi cũng không thể nói như vậy. Trước đó nếu không phải vì ngươi ba hoa trích chòe, ta suýt chút nữa bị Triệu Phi Dương. Không chỉ Kim Long Vương, còn có Thiên Phượng chiến tướng. Thiên Phượng là thuộc hạ của Thần Vương. Ngươi nếu còn ăn nói bừa bãi, lại chọc giận Thiên Phượng chiến tướng,
Ta đi tìm ai cứu người đây? Ta cái gì mà ta? Đồ vô dụng. Diệu Y, ngươi ngàn vạn lần đừng bị tên phế vật này lừa gạt. An Sa. Diệu Y, ta nói cho ngươi biết, ngươi tưởng hắn thật sự thân với Long Vương sao? Nếu không có Ngọc tướng quân, hắn đã sớm bị Long Vương phân thây rồi. An Sa, ngươi có ý gì? Ta có ý gì? Tên tiểu tử này không đơn giản đâu. Ngọc tướng quân còn là vị hôn thê của hắn. Vị hôn thê? Nhưng mà đó là chuyện của ngày xưa rồi. Hắn ta đã bị Ngọc tướng quân từ hôn lâu rồi. Cho nên bây giờ ngươi đã biết tại sao hắn ta có thể đòi lại nợ rồi chứ. Hắn chỉ là một tên phế vật ăn bám thôi. Tiêu Thần, ngươi không muốn giải thích một chút sao? Lúc đòi nợ, đúng là Ngọc tướng quân có mặt. Còn về việc giải thích với ngươi, ngươi đã từng tin lời ta nói chưa? Ta, Diệu Y, chúng ta bám víu vào Thần Vương Điện. Ngươi được Thần Vương để mắt tới, sau này muốn gì được nấy. Ngươi hà tất phải dây dưa với cái cây cong queo này. Đi thôi. Đi. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Sao thế? Không vui hả? Đi, cùng uống một ly. Đi nào. Thật ra ta cũng không vui. Tiêu Thần, ta đang nói chuyện với ngươi đấy. Nghe nói ngươi là Tiêu gia Khí Thiếu. Là Tiêu gia ở Đế Đô sao? Phải. Hay là ngươi đi theo ta đi? Mộc tiểu thư, nói đùa gì vậy? Ta không nói đùa. Ta thấy ngươi so với vị hôn phu của ta, Tiêu Nghị mạnh hơn nhiều. Tuy hắn ta trông nho nhã lịch thiệp, nhưng ta luôn cảm thấy hắn ta không ổn. Hình như đang che giấu một mặt rất đáng sợ. Vị hôn phu của cô là Tiêu Nghị. Đâu chỉ là không ổn, hắn bạc tình bạc nghĩa, khát máu thành tính. Ngươi có thù oán với hắn ta, có chút xích mích, vậy thì tốt quá rồi. Dù sao ta cũng không thích hắn ta. Hay là chúng ta thử xem sao? Dù sao An gia cũng không ưa ngươi. Ngươi thích ta sao? Đang tỏ tình hả? Đương nhiên rồi. Ta rất coi trọng tiềm năng của ngươi. Vậy nếu tương lai ta vẫn không nên cơm cháo gì, thì ta đành gả cho gà theo gà, gả chó theo chó vậy. Sao rồi? Soái ca, xin lỗi, Diệu Y có ân cứu mạng ta. Không, ta không cam lòng. Duyên phận là như vậy đấy. Ta còn một câu hỏi cuối cùng. Ngươi nói đi. Giả sử ngươi gặp ta trước, ta và An Diệu Y, ngươi chọn ai? Ta phải đi rồi. Tiểu tử ngươi chắc không phải còn muốn quay lại dây dưa với An Diệu Y chứ? Chuyện tình cảm là do duyên số. Duyên phận đã hết, tự nhiên cũng sẽ tan. Vậy thì được. Ngươi chính là người đàn ông ta để mắt tới, không thể làm kẻ si tình được. Ngọc Kiều Long, ngũ tinh chiến tướng Hạ Quốc, bái kiến thần vương. Sao lại là nàng ta nữa rồi? Long Long, vị thần vương này thật là bất lịch sự. Sao không để ý đến chúng ta gì cả? Khuynh Mi, không thể nói như vậy. Thần vương lập được công lao cho quốc gia, cao cao tại thượng cũng là điều nên làm. Ta vẫn luôn kính ngưỡng thần vương, sẽ không bỏ cuộc. Đây là Thiên Điên Ngọc Tủy, một chút tâm ý của Ngọc Kiều Long dâng lên thần vương. Đi thôi. Long Long, cậu có thấy bóng lưng này hơi giống Tiêu Thần không? Con bé này làm sao nhìn bóng lưng mà nhận ra được là ai chứ? Còn Tiêu Thần nữa, hắn ta chỉ là một tên phế vật, chẳng có chút nào giống thần vương cả. Tôi chỉ thấy hơi giống thôi mà. Con bé này, hay là cô đang tương tư rồi? Vị hôn phu của cô là Tiêu Nghị đấy. Đừng nhắc đến hắn ta. Đi thôi. Nghị thiếu thuộc hạ vô năng. Phế vật, toàn là phế vật. Ngươi và cái tên Trương Thiếu kia đều là phế vật, chuyện gì cũng không làm được. Nghị thiếu, tối hôm đó cũng là Tiêu Thần, thằng nhãi đó cứu đi. Mộc Khinh Mi, Tiêu Thần, lại là Tiêu Thần. Hắn còn nói sau Thần Vương Yến sẽ không còn trọng đồng thánh giả nữa. Tiêu Thần, huynh trưởng tốt của ta, ta không tự tay xử ngươi. Ta thề không làm người. Ai? Tiểu tử, ta còn chưa nói gì, ngươi nóng nảy vậy? Phụ thân, cái tên phế vật này
Ngay cả việc nhỏ như Mộc Kinh Mi cũng không làm được. Nếu gạo đã nấu thành cơm, có ta chống lưng. Ngay cả Mộc gia cũng không nói được gì, chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt, để Mộc Khinh Mi gả vào Tiêu gia ta. Không ngờ cái tên phế vật ngươi, phụ thân là ta vô năng. Thôi đi, chuyện đã đến thế này, Thần Vương Yến sắp diễn ra, nhất định không được khinh suất. Có vài việc để sau hãy nói. Tiêu Thần, sau Thần Vương Yến, ta muốn ngươi ngủ không có chỗ chôn. Ta nói Tiêu Thần, sao ngươi cứ như miếng keo dính chuột, cứ phải bám lấy An gia chúng ta, không buông đây. An gia, làm gì vậy? Nếu không có Diệu Y ở đây, ngươi nghĩ ta muốn ở lại đây sao? Thằng nhãi danh, ta khuyên ngươi bỏ cái suy nghĩ đó đi. Diệu Y sẽ không gả cho ngươi đâu. Đúng vậy, mục tiêu của An gia chúng ta là Thần Vương, hôm nay lại là yến tiệc Thần Vương. Chỉ cần bám được Thần Vương thì chúng ta sẽ như cá chép vượt vũ môn hóa rồng. Cay nghiệt bạc tình, trở mặt vô ơn, đúng là cùng một ruột. Ngươi, Thiên Phượng chiến tướng đến. Thiên Phượng chiến tướng, Thiên Phượng chiến tướng đến đây làm gì? Vâng lệnh Thần Vương, đến đón An tiểu thư. Thiên Phượng chiến tướng, ngài đến đón Diệu Y sao? Đón ta? Thiên Phượng chiến tướng, ngài có nhầm lẫn không? Không nhầm, An tiểu thư, ta đến đón cô, tham dự yến tiệc Thần Vương. Đây là khẩu dụ của Thần Vương. Con bé kia còn ngây ra đó làm gì? Mau đi theo chiến tướng. Tôi không đi. Đồ không biết điều. Đây chính là chiến tướng đích thân đến, cho An gia biết bao nhiêu mặt mũi. Hôm nay không đi cũng phải đi. Bà nội, con đã nói rồi, con chỉ nhận một mình Tiêu Thần ca ca. Đây chính là chiến tướng đích thân đến đó. Đây là đãi ngộ thế nào chứ? Ta nói cho người biết, hôm nay không chỉ phải đi, mà còn phải có được sự sủng ái của Thần Vương. Tiêu Thần ca ca, muội không đi đâu. Không sao đâu Diệu Y, cứ đi theo Thiên Phượng là được. Tiêu Thần ca ca, tin ta. Tính ra người cũng còn biết điều. Bà nội, hôm nay yến tiệc Thần Vương, nghe nói Chí Tôn Thần Vương sẽ xuất hiện, chúng ta phải thể hiện cho tốt mới được. Ngu xuẩn, cứ tự nhiên đúng mực là được, cần gì phải nịnh nọt như vậy? Bà nội, có ý gì vậy? An gia ta trước tiên được 10 thiệp mời, Phim được dịch, thuyết minh và sau đó con bé Diệu Y này lại được Thiên Phượng chiến tướng đích thân mời đến. Vị Thiên Phượng chiến tướng này chính là phó tướng của Thần Vương đó. Điều này có nghĩa là gì? Ngươi không hiểu sao? Con hiểu rồi. Chỉ với hai chuyện này, Thần Vương chắc chắn là đã để mắt đến Diệu Y nhà ta rồi. Người khác cần phải bám víu, chúng ta chỉ cần an tĩnh đợi Thần Vương là được. Chiến tướng đích thân nghênh đón, Diệu Y trở thành thần hậu chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Đúng vậy, An Diệu Y này lại được chiến tướng nghênh đón. An gia này đúng là leo được cành cao rồi. Phải đấy, sau này không thể đắc tội với An gia được. Bà nội, con không cần thần hậu, con cũng không cần, con chỉ cần một mình Tiêu Thần ca ca thôi. Nói linh tinh gì thế nha đầu? Con cứng miệng à? Cái con An Diệu Y này miệng lưỡi cũng cứng thật. Nhưng mà chẳng phải vẫn đến rồi sao? Phải đó, đúng là Bạch Liên Hoa. An Diệu Y, cô đến rồi thì còn nghĩ đến tên phế vật Tiêu Thần đó làm gì? Thần Vương chẳng phải tốt hơn sao? So với Tiêu Thần, hắn ta đúng là một trời một vực. An Sa, cái miệng của ngươi vẫn hôi hám như ngày nào. Tiêu Thần, Tiêu Thần ca ca. Tiêu Thần, tên khốn kiếp nhà ngươi, sao ngươi vào được Thần Vương Yến? Ai cho hắn vào? Ta tự vào. Tiêu Thần, tên phế vật nhà ngươi từ đâu mà vào đây? An Ninh đâu? Các ngươi đều là đồ bỏ đi à? Còn không mau đến đuổi người. Thần Vương Yến, ta muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Ai cản được ta? Cuồng vọng. Tiêu Thần, đây là Thần Vương Yến đấy.
Hôm nay người không giải thích rõ ràng thì coi chừng vào thì đứng mà ra thì nằm. Ta lời nói nhảm với ngươi. An ninh, đuổi hắn ra ngoài cho ta. Tiêu Nghị, ngươi nói ai là phế vật? Lão già, ngươi vẫn chưa đi đời à? Bộ xương già này của ta vẫn còn cứng lắm. Vậy thì để ta tiễn lão nhân ra một đoạn đường cuối cùng. Tiêu Nghị, ngươi thật là không coi ai ra gì. Ta cảnh cáo ngươi, xem hôm nay là ngày gì. Nếu ngươi còn dám tấn công, ta sẽ bẩm báo Long Đế cho ngươi thân bại danh liệt. Ngươi, lão già này, đợi sau Thần Vương Yến xem ta xử lý ngươi thế nào. Ân nhân, mời các vị an tọa. An tiểu thư, mời tôi. Mời tôi làm gì? Thần Vương có lệnh, mời cô đi thay y phục. Thay y phục? Ta không đi. Nha đầu, đến lúc này rồi còn cứng đầu à? Mau đi thay y phục đi. Đúng vậy, cơ hội được Thần Vương để mắt đang ở ngay trước mắt. An Diệu Y, cô còn do dự gì nữa? Thiên Phượng chiến tướng, trong lòng ta chỉ có một mình Tiêu Thần ca ca. Diệu Y, đi đi. Tiêu Thần ca ca, đi đi, đi đi. Thằng nhãi này cũng làm được chút chuyện ra hồn. Đi đi, nhanh lên. Được đấy Diệu Y, bộ này nổi bật quá. Mặt ủ mày trao làm gì thế? Hôm nay là ngày vui mà, phải cười lên chứ. Ta chỉ cần Tiêu Thần ca ca, đừng nhắc đến tên xui xẻo đó nữa. Nếu đi theo Tiêu Thần, đúng là bông hoa nhài cắm bãi phân châu. Đúng vậy, cũng không thèm tè một bãi tự soi mình. Muốn cưới Diệu Y, hắn xứng sao? Nhưng mà thằng nhãi này hôm nay lại khá là hào phóng. Không phải, Tiêu Thần đem người phụ nữ của mình dâng tặng cho người khác. Khó chịu lắm phải không? Không phản ứng à? Tiêu Thần, con bò có sừng, đừng nói là bị đả kích đến ngu người rồi à? Tiêu Thần, hay là anh vẫn cứ quay lại với tôi đi. Quỳnh Mi bị ma ám rồi à? Còn tới nữa, tôi nghiêm túc đấy. Được lắm Mộc Khinh Mi, cô là vị hôn thê của tôi, bây giờ lại cùng với tên phế vật này cùng nhau làm nhục tôi sao? Tiêu Nghị, tôi đã nói với anh rồi, tôi liên hôn với Tiêu gia, lại không nói là liên hôn với ai của Tiêu gia. Tôi muốn liên hôn với ai thì liên hôn. Bà đây muốn làm gì thì làm. Còn anh, một kẻ ghê tởm hạ lưu như vậy, lại còn muốn cưới tôi? Nằm mơ đi. Cô, hồ đồ, con là tiểu thư khuê các của Mộc gia đế đô, sao có thể ở cùng Tiêu Thần? Hắn chỉ là một tên tội phạm vừa ra tù. Ngay cả Ngọc tướng quân và Diệu Y cũng không cần đến tên phế vật này. Đúng vậy, Mộc tiểu thư, Tiêu Thần hắn không xứng, vẫn là nghị thiếu gia với cô. Hai người môn đăng hộ đối, liên quan gì đến mày? Cút đi. Tiêu Thần, An gia đã sỉ nhục anh đến mức đó, anh còn muốn cố chấp nữa sao? Tiêu Thần, người phụ nữ của anh đã mặc áo cưới của người khác rồi, anh còn chưa hết hy vọng sao? Tôi có gì không tốt? An Diệu Y, chỉ cần cô nhường Tiêu Thần cho tôi, cô muốn gì tôi đều có thể cho cô. Cô muốn gì? Tiền tài, quyền thế, hay là địa vị đệ nhất thế gia ở Vân Thành? Tùy cô chọn. Không tồi, Tiêu Thần, nếu An gia không ưa cậu rồi, chỉ cần cậu gật đầu, cậu lập tức sẽ trở thành hiền tế của Mộc gia tôi. Chuyện này, Mộc lão gia tử, ông nói sai rồi. Tiêu Thần hắn chỉ là một tên phế vật trắng tay, hắn làm sao xứng với Mộc tiểu thư chứ? Được lắm Mộc Khinh Mi, tôi mới là vị hôn phu của cô. Còn lão già này nữa, các người đều đùa dẫn tôi phải không? Được, các người cứ đợi đấy. Mộc lão, Tiêu Thần bất quá chỉ là tên phế vật bị tôi từ hôn thôi. Khinh Mi bị hắn mê hoặc rồi, ông không thể không nhìn rõ được. Kẻ này tính cách nhu nhược, bùn nhão không chát được tường,
Mộc Khinh Mi mà gả cho hắn, nhất định sẽ bị hủy hoại cả đời. Cậu Tiêu bản tính lương thiện, lần trước lại cứu ta. Ta thấy chính là hiền tế tốt của Mộc gia ta. Ngài là cảm tạ hắn cái ân cứu mạng ngài. Thằng nhãi này cũng may mắn, chó ngáp phải ruồi. Cho chút tiền là được rồi, cần gì phải thế, Ngọc tướng quân à. Ta thấy Tiêu thần chính là lương nhân của Khinh Mi, ngươi không cần nói nhiều. Tiêu thần, ta nghiêm trọng cảnh cáo ngươi. Ta không biết ngươi cho Khinh Mi và Mộc lão uống bộ mê thuốc lú gì, nhưng hôn sự của hai người không thể nào. Không thể nào. Đúng, chính là không thể nào. Tiêu thần ngươi không chỉ không xứng với ta, Ngọc Kiều Long, cũng không xứng với Mộc Khinh Mi. Mộc Khinh Mi là đại tiểu thư của Mộc gia đế đô, ngươi là cái thứ gì? Cóc kẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Tiêu thần, cho dù Khinh Mi không gả cho Tiêu Nghị, cũng có đầy công tử thế gia quỳ lại. Còn ngươi, một kẻ bị Tiêu gia vứt bỏ, tù nhân cải tạo vừa ra tù, giữ được mạng đã là may rồi. May mắn cứu được Mộc lão. Chắc là ngươi chỉ muốn tiền thôi. Tiền sao? Còn giả vờ. Người đâu? Ở đây 10 tỷ. Rời khỏi ta và Khinh Mi, đừng như miếng keo dính chuột, âm hồn bất tán. Tiền sao? Ta không cần. Thằng nhãi, Ngọc tướng quân cho ngươi tiền là coi trọng ngươi. Ngươi đừng có không biết điều. Đúng vậy, nếu là ta, sớm đã cầm tiền này đi chơi cho sướng rồi. Không biết lượng sức. Ngọc Kiều Long, ngươi không chỉ có mắt như mù, mà còn không có não. Người bà hòa trích chòe, phóng đãng phù phiếm, vô phương cứu dược. Thật là phân chuột trong yến tiệc thần vương. Thần vương yến. Sau này ta sẽ dốc toàn lực theo đuổi thần vương. Sẽ có một ngày ta sẽ bên cạnh thần vương. Còn ngươi chỉ có thể cũng chỉ sẽ là một con chuột cống đáng thương. Thần vương thú vị. Lát nữa sẽ càng thú vị hơn. Không nói nhiều, Long Long, ngươi cũng đừng đả kích Tiêu thần nữa. Tiêu thần, nữ nhân của ngươi đã mặc áo cưới của người khác rồi. Còn ta, chỉ cần ngươi ở bên ta, trung thành với ta cả đời. Mộc Khinh Mi ta chỉ yêu một mình ngươi, chỉ vì một mình ngươi mà trang điểm. Không phải như vậy. Tiêu thần ca ca, ta đều nghe lời huynh, mặc áo cưới cũng là nghe lời huynh. Diệu Y, ta biết. Khinh Mi tiểu thư, xin lỗi, ta từ chối. Ta không phục. Luận ra thế dung mạo, ta điểm nào không bằng nàng. An gia đối với ngươi như vậy, ngươi còn chấp mê bất ngộ sao? Khinh Mi tiểu thư, giống như ta đã nói với ngươi trước đó, duyên phận đến tự nhiên cũng sẽ tan. Tiêu thần ca ca, ngươi đừng có áp lực. Ta thích ngươi, ta luyến tiếc ngươi, nhưng ngươi không phải vật sở hữu của ta. Ta không thể ích kỷ chiếm hữu ngươi như vậy. Nếu ngươi rời xa ta, ta cũng chúc phúc cho ngươi. Khinh Mi tiểu thư, không cần nói nữa. Ta rốt cuộc đã biết tại sao hắn vẫn luôn không chịu từ bỏ. Trước đó, những lời ta nói đều là nói đùa. Xin lỗi. Diệu Y, hôm nay ta sẽ cho nàng buổi đính hôn long trọng nhất. Tiệc đính hôn long trọng gì chứ? Ngươi chỉ là một tên vừa ra tù, nghèo rớt mồng tơi, tên phế vật. Ngươi cũng xứng sao? Thiên Phượng chiến tướng đến. Các ngươi đang cãi nhau cái gì? Cái gì không xứng? Thiên Phượng chiến tướng. Không, không có gì. Không có việc gì là tốt rồi. Tiếp theo, bắt đầu chuyện chính.
Mọi người đều biết hôm nay là thần vương yến. Nhân vật chính của bữa tiệc không phải ta, mà là một vị khác. 3 năm trước, quyết chiến Đông Doanh, một trận tiêu diệt triệu quân địch, thu phục Đông Doanh, thành Phù Tang Hải ngoại tỉnh. Chí Tôn Thần Vương. Bây giờ xin mời Chí Tôn Thần Vương. Này, Tiêu Thần ca ca, đây chính là thần vương yến. Tiêu Thần, người có phải điên rồi không? Thần vương xử địch, thu phục Phù Tang, không thể so với đám côn đồ của lão bát. Người đắc tội thì cứ đắc tội. Ngươi nếu còn làm loạn, ta cũng không bảo vệ được ngươi. Hơn nữa, thần vương là thần tượng của ta. Ta không cho phép loại người cặn bã như ngươi phá hoại yến tiệc của ngài ấy. Tiêu Thần, ngươi ngồi xuống trước đi. Có chuyện gì? Đợi thần vương yến kết thúc rồi hãy nói. Diệu Y, ta đã nói, ta sẽ cho ngươi một buổi tiệc đính hôn long trọng nhất. Tin ta đi. Ngươi đi ngăn hắn lại đi. Ngăn ta làm gì? Long Long, tin tưởng tôi. Đừng lên đó. Ý gì vậy? Thằng nhóc này là ai vậy? Nói là thần vương xuất hiện, sao lại là thằng nhóc Tiêu Thần kia? Xong đời rồi. Đều tại tên khốn Tiêu Thần này. Ta đã nói rồi, không đoạn tuyệt quan hệ với hắn triệt để. An gia chúng ta sớm muộn gì cũng bị hủy trong tay hắn. Thằng nhóc này nói cho Diệu Y tiệc đính hôn lớn nhất, không lẽ là ăn cái thần vương yến sao? Thần vương sát địch triệu người, hắn có mấy cái đầu đủ cho ngài ấy chém hả? Hôm nay là yến tiệc của thần vương, đối với ta mà nói là một ngày vô cùng trọng đại. Ta muốn cho vị hôn thê của ta, An Diệu Y. Tiêu Thần, ngươi cút xuống cho ta. Đây là yến tiệc của thần vương, không phải nơi ngươi có thể đến. Ngươi còn không xuống, cơn thịnh nộ của thần vương ngươi không thể gánh vác nổi đâu. Thiên Phượng, ngươi giở trò gì vậy? Sao lại dám tự ý đem thần vương yến cho kẻ khác mượn? Đây chính là trọng tội. Chốc nữa ta sẽ bẩm báo tất cả với thần vương. Ngươi có nghe thấy không? Tiểu tử, mau cút xuống. Tiêu gia, Mộc gia đều không bảo vệ được ngươi đâu. Mau cút xuống đi. Không được, ta phải lôi tên tiểu tử này xuống. Đúng là chán sống mà. Thần vương nói không chừng đã thấy hết mọi chuyện rồi. Không được, không thể đợi thần vương ra mặt. Đến lúc đó thì mọi chuyện đã muộn rồi. Long Long, ngươi hãy tin ta, chúng ta là bạn thân mà. Ngươi bây giờ đi lên lại không hay đâu. Tại sao? Bởi vì kẻ mà các ngươi đang nói tới, tên tội phạm Tiêu Thần đó, mới chính là nhân vật chính hôm nay. Anh hùng của cô, cái thế vương giả Chí Tôn Thần Vương. Chiến tướng Thiên Phượng, tham kiến thần vương. Khinh Mi, cô đã biết từ trước rồi đúng không? Cứ nhìn ta làm trò cười. Không, không phải vậy. Khó trách cô đối với Tiêu Nghị chẳng coi ra gì, ngược lại cướp hôn với An Diệu Y để gả cho hắn. Tiêu Thần, ta biết ngươi không cam lòng, nhưng hiện thực chính là tàn khốc như vậy. Vậy sao? Ta không mong ngươi như thần tượng của ta, Chí Tôn Thần Vương, xử triệu tên địch, đại anh hùng như vậy. Tiếc thay, ngươi bây giờ chỉ là một tên tội phạm mới ra tù. Rồng không ở cùng rắn. Hôn sự này tự hôn là cái chắc. Nực cười, thật nực cười. Tiêu Thần, thần vương, thì ra chàng nói đúng. Ta thật sự là có mắt như mù. Rõ ràng thích chàng như vậy, lại luôn đả kích chàng, bôi nhọ chàng, nói chàng là đồ xấu xa, thậm chí tự tay hủy hôn ước với chàng. Khinh Mi, thì ra ta vẫn luôn là một trò cười. Ta thật hối hận. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tiêu Thần, sao có thể là thần vương được? Hắn chẳng qua chỉ là một tên phế vật bị ta đánh bại mà thôi. Lên đây nào, Diệu Y, còn không mau đi. Tiêu Thần ca ca, không ngờ tới người thật sự là thần vương, là ta. Thì ra hắn thật sự là thần vương cao cao tại thượng.
Ta chỉ là một tên hề. Tiêu Thần. Tiêu Thần thật sự là thần vương. An gia chúng ta đã làm gì với hắn? Thần vương tận tâm tận lực giúp đỡ An gia chúng ta. An gia lại sỉ nhục hắn, chia rẽ hắn và Diệu Y. An gia trên dưới trừ Diệu Y, chúng ta đều là kẻ ngu, đồ mù quáng. Ngươi nói đúng, trong An gia trên dưới cũng chỉ có An Diệu Y là không mù quáng. Nực cười là các ngươi ngồi trên ngai vàng chí tôn thần vương mà không cần, lại đi nịnh bợ cái gì Trương gia Triệu thiếu. Thật sự nực cười đến cực điểm. Tiêu rồi, ta lại đắc tội với thần vương. Vậy ta sẽ ngủ không có chỗ chôn sao? Không đúng. Nghị thiếu. Nghị thiếu là Tiêu Gia Long thái tử, trọng đồng thánh giả. Nghị thiếu cứu ta. Không thể nào. Ta không tin. Tiêu Thần hắn dựa vào cái gì? Rõ ràng Tiêu Nghị ta mới là khí vận Sở Châu, nhất đại thiên kiêu. Tiêu Nghị, ngươi còn muốn cáo mượn oai hùng, lợi dụng thần vương. Chút trò vặt của ngươi trong mắt thần vương chỉ là trò cười. Không, ngươi câm miệng cho ta. Cái gì mà chiến tướng, chí tôn thần vương? Ta không tin. Ta không tin ngươi là thần vương. Rõ ràng Tiêu Nghị ta thiên sinh trọng đồng, sinh ra đã có thiên địa dị tượng, 3 tuổi bắt đầu tu luyện, còn đoạt được chí tôn cốt của tên phế vật ngươi dưới sự ủng hộ của gia tộc. 14 tuổi đột phá chân huyết cảnh, khai bát động thiên. Mà ngươi cũng chỉ là một tên bị ta đoạt mất chí tôn cốt. Dựa vào cái gì? Ngươi là thần vương. Ta không phục, ta không tin. Trường vực nhục thân thật mạnh. Nghị thiếu, Nghị thiếu, đây là đột phá cảnh giới rồi. Đây là Cửu Động Thiên. Tiêu Nghị lâm trận đột phá, khai Cửu Động Thiên, bước vào du thần cảnh. E là không ai có thể chế ngự. Chí tôn thần vương, đậu xanh. Huynh trưởng tốt của ta, hôm nay nếu không phải người tạo áp lực cho ta, ta thật sự không thể đột phá du thần cảnh. Ngươi nói ta có phải nên cảm ơn ngươi không? Thấy chưa? Đây chính là thần thông chí tôn cốt của ngươi. Hôm nay ta sẽ dùng nó để khiến ngươi xuống địa ngục. Thần vương Yến phải không? Hôm nay ta sẽ thí thân sát vương, dùng máu của ngươi để chiêu cáo thiên hạ. Tiêu Nghị ta mới là đương thế chân thần, tuyệt thế vương giả. Ngươi còn chưa xứng giao thủ với thần vương. Hôm nay ta sẽ thay thần vương xử tử tên xúc sinh tàn hại huynh trưởng này. Thiên Phượng chiến tướng là ngũ tinh chiến tướng, thực lực cường đại, thậm chí còn hơn ta một bậc. Vậy mà bị Tiêu Nghị một chiêu đánh bại. Thần vương thuộc hạ vô năng. Hắn lâm trận đột phá, bước vào du thần cảnh. Ngươi không phải đối thủ của hắn, không cần tự trách. Đây chính là uy lực của du thần cảnh sao? Tiếp theo đến lượt ngươi, huynh trưởng tốt của ta. Khi còn nhỏ, ta đã đoạt chí tôn cốt của huynh. Bây giờ hãy ngủ dưới chí tôn cốt của huynh đi. Mấy hôm trước, tứ đại chí tôn cũng từng nói thế. Sau đó, bọn họ đều đi đời cả, bớt nói nhảm. Thượng thương chi thủ, cầu dịch vạn thế. Trọng đồng vốn là con đường vô địch, cần gì mượn cốt người khác. Ta hận lắm. Ngươi vẫn chưa hiểu sao? Ngươi tưởng đoạt được chí tôn cốt của ta
chính là thiên sinh chí tôn rồi sao? Ta nói cho người biết, chính thiên sinh chí tôn tạo nên chí tôn cốt. Không phải có chí tôn cốt mới gọi là thiên sinh chí tôn. Tiêu Thần ca ca, huynh không sao chứ? Không sao. Thiên Phượng, người đi chữa thương trước đi. Ơn Mạnh. Diệu Y, muội có đồng ý gả cho ta không? Ta nguyện ý dùng cả đời để bảo vệ muội. Ta đồng ý. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Tốt lắm. Thần Vương Yến,